Dạo này Triệu Lệ Dĩnh thế nào rồi? Bộ phim truyền hình mới của cô cuối cùng cũng được chính thức công bố, làm dấy lên những cuộc thảo luận sôi nổi trên mạng. Từ một cô gái quê mùa đến một nữ diễn viên 3 lần đoạt giải Kim Mã, Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh hơn 20 năm rằng gương mặt tròn cũng có thể đóng vai chính, và người bình thường cũng có thể vượt qua số phận. Khi các tay săn ảnh lén chụp ảnh con trai cô, người hâm mộ diễn xuất thường ngày điềm tĩnh này đã nổi giận lần đầu tiên ẩn sau lớp vỏ bọc là điểm yếu nhất của cô. Sinh năm 1987 tại một vùng nông thôn ở Lang Phang, tỉnh Hà Bắc. Cha cô là một cảnh sát, mẹ cô là nhân viên bán hàng tại một cửa hàng bách hóa. Gia đình cô không có liên quan gì đến nghệ thuật. Năm 6 tuổi, cô lần đầu tiên nhìn thấy các diễn viên trên màn ảnh đen trắng, và một ngọn lửa bỗng bùng cháy trong cô cũng muốn được đứng trong thế giới hào nhoáng đó. Tuy nhiên, đó là giấc mơ khó đạt được nhất đối với cô ở độ tuổi đó. Cô ấy từng học ngành dịch vụ hàng không ở trường dạy nghề, nhưng vì hoàn cảnh gia đình không mấy khá giả, cô đã từ bỏ cơ hội trở thành tiếp viên hàng không và sớm đi làm. Cô từng làm trợ lý bán hàng, phát tờ rơi, thậm chí làm bồi bàn trong nhà hàng, có lần bị khách hàng quát mắng suốt 1 tiếng đồng hồ vì mang nhầm món ăn. Khi làm thư ký tại một công ty chuyên xử lý ăn mòn đường ống, công việc từ 9 giờ sáng đến 5 giờ chiều của cô chỉ toàn là báo cáo, một cuộc sống đơn điệu đến mức nhàm chán. Năm 2006, một chương trình tìm kiếm tài năng mang tên sao Yahoo Search Star sao đã thay đổi cuộc đời cô. Cô tham gia một cách ngẫu hứng, vượt qua các vòng thi, giành chức vô địch trong nhóm của Phân Xiaogang và quay quảng cáo đầu tiên. Đêm đó, cô nghĩ mình đã gõ cửa định mệnh, nhưng phía bên kia cánh cửa đó không phải là đại lộ ngôi sao. Trong ngành giải trí, Triệu Lệ Dĩnh liên tục được nghe một điều, gương mặt của cô không hợp với vai chính. Thời đó, cằm nhọn là chuẩn mực thẩm mỹ thịnh hành, và khuôn mặt tròn của cô bị các đạo diễn nói thẳng rằng nó quá hạn chế, cô chỉ có thể đóng vai người hầu gái thôi. Không được đào tạo bài bản hay có quen biết, cô bắt đầu sự nghiệp 7 năm với những vai phụ. Cô thức dậy trước bình minh để đến phim Trường Hành Điền chờ đến lượt diễn, chịu đựng hàng giờ trong gió lạnh buốt chỉ để được xuất hiện trên màn ảnh vài giây. Cô ăn vội những hộp cơm chưa nguội ngắt trong một góc, dồn hết sức lực để bí mật học hỏi cách diễn xuất của các diễn viên tiền bối. Trong Sao Đám Cưới Vàng Sao, cô vào vai Thông Đản Đản, con gái của Trương Vị Lệ và Giang Văn Lệ, một vai diễn nhỏ đến đáng thương. Trong Sao Khóa Xuân Sao, cô vào vai người hầu gái Văn Yến, hầu như không có lời thoại. Trong Sao Hồng Lâu Mộng Sao, nhân vật tinh tú nhan của cô được liệt kê ở trang thứ 10 của danh sách diễn viên. Vô số ngày đêm, cô dốc hết tâm huyết vào vai diễn, cần mẫn hóa thân vào những nhân vật nhỏ bé đến khó tin đó. Sau đó, có người hỏi cô ấy làm sao mà chịu đựng được 7 năm đó. Cô ấy chỉ nói 4 từ, không còn đường lui. Năm 2011, vai diễn Thanh Trì trong Sao Tân Công Chúa Sao cuối cùng cũng mang lại cho cô sự công nhận. Nhưng thay vì những tràng pháo tay, cô lại phải đối mặt với sự chế giễu và hoài nghi dữ dội. Một số người đã lục lại bằng tốt nghiệp trường dạy nghề của cô, dùng những lỗi chính tả trên mạng xã hội làm bằng chứng không thể chối cãi về sự thiếu học thức của cô. Cô đã nghe câu nói đó vô số lần vào giữa đêm rằng một cô gái mặt tròn không thể làm diễn viên chính. Cô không tranh cãi, không tự bào chữa, kìm nén những lời lẽ cay nghiệt đó như một cây kim dưới gối, rồi nghiến răng tiếp tục đóng phim. Năm 2013, Sao Huyền Thoại Lỗ Chân Sao lần đầu tiên đưa cô vào tâm điểm chú ý với vai nữ chính. Sau đó là màn trình diễn đáng yêu và ngây thơ trong Sao Ông Chủ và Tôi Sao, và tỷ lệ lượt xem kỷ lục của Sao Hành Trình Hoa Văn Sao. Năm 2014, cô được chọn là Nữ Thần Ưng Vàng tại Liên hoan nghệ thuật truyền hình Ưng Vàng, Trung Quốc lần thứ 10. Cô cuối cùng đã phá vỡ định kiến rằng mặt tròn không thể đóng vai chính, chứng minh một điều bằng hàng loạt phim truyền hình ăn khách khán giả xem vì diễn xuất chứ, không chỉ vì khuôn mặt. Nhưng cũng trong những năm tháng đỉnh cao sự nghiệp đó, cô đã đẩy cơ thể mình đến giới hạn bằng ý chí kiên cường.
những người trong ngành gọi cô là người cuồng phim truyền hình, nói rằng khi cô ấy nói về kịch bản, cô ấy hoàn toàn bị cuốn hút vào mọi thứ khác. Cô dành 360 ngày trong số 365 ngày một năm trên phim trường, trung bình từ 3 đến 4 phim mỗi năm. Cô tự mình thực hiện tất cả các pha nguy hiểm đu dây, ngâm mình dưới nước, nhảy vách đá, cảnh hành động khiến cô bị tổn thương cột sống thắt lưng và để lại di chứng vĩnh viễn. Cô ấy không dám dừng lại, bởi vì mỗi bước đi của cô ấy đều như đang chênh vênh trên bờ vực thẳm. Cô ấy không có mối quan hệ nào để che chở mình khỏi cơn bão, chỉ có những vai diễn, hết vai diễn này đến vai diễn khác, là tấm khiên duy nhất của cô ấy. Vào tháng 4 năm 2021, cuộc hôn nhân của cô với Phân Sao Phân kết thúc sau 3 năm. Không có sự xé nát nhau, không có những lời buộc tội lẫn nhau, chỉ có một tuyên bố ngắn gọn rằng, cuộc sống còn dài, quá khứ đã tốt đẹp. Ngay khi mọi người nghĩ rằng cô ấy sẽ chìm vào quên lãng như hầu hết các nữ diễn viên đã ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh đã đưa ra một phản hồi dập tắt mọi lời bàn tán. Sau khi ly hôn, cuộc sống của cô ấy dường như cất cánh, không phải nhờ những chủ đề thịnh hành và sự ồn ào, mà nhờ tài năng và giải thưởng, từng bước định nghĩa lại ý nghĩa của việc trở thành một ngôi sao hàng đầu. Năm 2022, với việc phát sóng bộ phim Hạnh phúc cho vạn gia, cô ấy đã rũ bỏ mọi lớp vỏ bọc hào nhoáng, xuất hiện không trang điểm, sắn ống quần xuống làm việc ngoài đồng, và có một làn da rám nắng. Tiếp đó, trong phim Gió thổi giữa mùa hè, cô đã giảm hơn 10 kg, thể hiện một cách sâu sắc sự kiên cường và dễ tổn thương của một nữ doanh nhân. Năm 2024, cô giành giải nữ diễn viên xuất sắc nhất tại lễ trao giải phim truyền hình Trung Quốc Phi Tiên Thiên lần thứ 34 cho vai diễn Subansia, trở thành nữ diễn viên đầu tiên thuộc thế hệ sau năm 1985 nhận được giải thưởng này. Cũng trong năm đó, cô giành giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại lễ trao giải Kim Ưng truyền hình Trung Quốc lần thứ 32, trở thành người hiếm hoi giành được cú ăn ba trong lịch sử giải Kim Ưng. Trong phim điện ảnh Bài viết thứ 20, cô vào vai một người mẹ câm điếc. Dù vai diễn nhỏ, cô vẫn giành được giải nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất tại lễ trao giải Bách Hoa lần thứ 37. Ngay khi mọi người đang chờ đợi cô tận dụng thành công của mình, Triệu Lệ Dĩnh đột nhiên biến mất. Sau vai diễn chính trong bộ phim truyền hình CCTV, Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn, phát sóng vào tháng 1 năm nay, khán giả hầu như không được thấy tác phẩm mới nào của cô trong hơn một năm. Thỉnh thoảng, studio của cô ấy đăng tải vài bức ảnh lên mạng xã hội, những ghi chép lặng lẽ về cuộc sống thường nhật của cô. Không ai biết cô ấy đang bận rộn với việc gì. Điều bất thường nhất là vào đầu tháng 5, Sienna tổ chức buổi concert solo đầu tiên tại Thành Đô, và một nửa giới giải trí đã gửi hoa chúc mừng cô. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh, người thường gọi Sienna là anh cả và em trai, lại không có mặt hôm đó, chỉ gửi một bó hoa màu hồng màu sắc được chọn làm màu ủng hộ chính thức của Sienna. Trên tấm thiệp không ghi tên thật của cô ấy, cũng không có lời lẽ lịch sự nào, chỉ có 3 từ, em trai. Người trong ngành bắt đầu xì xào, tại sao Triệu Lệ Dĩnh lại vắng mặt ngay cả trong buổi gặp gỡ của người bạn thân nhất. Rồi những lời đồn đoán vô lý hơn nữa xuất hiện. Có người nói cô ấy đã tái hôn với chồng cũ và đang chuẩn bị sinh con thứ hai, người khác nói cô ấy đang cố gắng thụ thai, người khác lại nói cô ấy đã xúc phạm ai đó trong giới giải trí và có thể sẽ giải nghệ đủ loại. Tin đồn vô lý lan truyền chỉ sau một đêm. Trong số đó, tin đồn đáng tin nhất là về mối quan hệ tình cảm giữa cô và đạo diễn Midi Z. Midi Z, một đạo diễn người Đài Loan, sinh năm 1982, gốc Myanmar, nổi tiếng với các phim Sao con đường đến Mandalay Sao và Sao thuốc độc băng Sao, từng được đề cử tại Liên hoan phim Venice. Năm 2024, Triệu Lệ Dĩnh đóng vai chính trong phim nghệ thuật Sao bí mật của Kiều Yên Sao của ông, sau đó được đề cử vào hạng mục chính tại Liên hoan phim quốc tế Tokyo. Hai người thường xuyên bị paparazzi bắt gặp do thường xuyên tương tác trên phim trường. Tháng 5 năm nay,
paparazzi tung ra các video và hình ảnh khẳng định Midi Z nhiều lần được nhìn thấy tại khu chung cư của Triệu Lệ Dĩnh, cầm thẻ ra vào và đưa con trai cô đi mua sắm và đến công viên. Truyền thông liên tục giật gân hóa các đoạn phim, chia nhỏ thành 3 khoảng thời gian khác nhau. Nhiều cư dân mạng thiếu hiểu biết bắt đầu tin vào điều đó, cho rằng Triệu Lệ Dĩnh đã ly hôn với Phong Thiệu Phong và kết hôn với một đạo diễn nổi tiếng. Tuy nhiên, khi so sánh kỹ hơn, người ta nhận thấy rằng những bức ảnh được cho là nhiều bức thực chất đều được chụp cùng một ngày và mốc thời gian này không trùng khớp với lịch trình công khai của Triệu Lệ Dĩnh. Do đó, tin đồn đã bị thêu dệt và phóng đại, tạo nên một cơn sốt truyền thông lớn. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh không hề hoảng sợ. Đối mặt với những câu hỏi dai dẳng về mối quan hệ của mình, cô không vội vàng làm rõ. Thay vào đó, cô đăng một câu trên mạng xã hội về cơ bản nói rằng cô đang lợi dụng làn sóng của chủ đề đang thịnh hành và cũng khéo léo thông báo về việc phát hành dự án mới sắp tới của mình. Ngày hôm sau, một chủ đề thịnh hành khác lại xuất hiện. Lần này, cô không hề vòng vo, trực tiếp phản hồi trong phần bình luận. Một số bình luận của cô thẳng thừng đến mức rợn người, nhưng mỗi câu đều truyền tải cùng một thông điệp, đừng vượt quá giới hạn của tôi. Điều thực sự khiến cô tức giận không phải là những lời đồn đoán về mối quan hệ của cô, mà là những bức ảnh trái phép của paparazzi chụp con trai cô, chỉ để câu view. Cô ấy luôn bảo vệ sự riêng tư của con trai mình như một lớp giáp bất khả xâm phạm, không bao giờ cho phép cậu bé bị phơi bày trước công chúng. Nhưng ống kính của các tay săn ảnh đã ghi lại những gì không nên bị động chạm. Lần này, Triệu Lệ Dĩnh, người đã hoạt động trong ngành giải trí hơn một thập kỷ và chưa bao giờ lên tiếng gay gắt trước công chúng, thực sự rất tức giận. Khoảng đầu năm, tin đồn lan truyền trên mạng rằng Triệu Lệ Dĩnh đã thay đổi. Điều này bắt nguồn từ những lời chỉ trích của một số người hâm mộ về ngoại hình của cô tại một sự kiện công cộng. Họ cho rằng lớp trang điểm khiến cô trông già hơn và trang phục không tôn dáng. Sau đó, một số người lại đào bới những chuyện cũ, cho rằng thái độ của cô đối với người hâm mộ đã thay đổi. Trong thời gian đó, thậm chí còn có tin đồn rằng hình tượng của cô đã sụp đổ trong một sự việc nào đó, và các chủ đề liên quan tiếp tục leo thang trên nhiều nền tảng khác nhau. Triệu Lệ Dĩnh đã không im lặng, cô ấy đã trực tiếp lên tiếng về những lời chỉ trích trên mạng xã hội, đáp trả tất cả những nghi ngờ một cách thẳng thắn nhất. Người hâm mộ của cô đã ca ngợi những lời nói của cô là tuyên bố thẳng thắn và trực tiếp nhất trong lịch sử ngành giải trí Trung Quốc. Cô ấy không thỏa hiệp, không giải thích và không để đội ngũ của mình viết những thông cáo báo chí dài dòng để xoa dịu dư luận. Thay vào đó, cô ấy chỉ dùng một câu duy nhất rõ ràng để vạch ra ranh giới giữa thực tế và sự hỗn loạn. Một số người nói rằng cô ấy đã mất hàng triệu người hâm mộ trong vụ việc này, nhưng Triệu Lệ Diêm không quan tâm. Trên sân khấu trao giải, bàn tay cầm chiếc cúp của cô ấy không hề run rẩy vì mất đi người hâm mộ. Trên phim trường, sự tập trung của cô ấy vào máy quay không bị phân tâm bởi một vài chủ đề đang thịnh hành. Cô ấy chưa bao giờ đạt được vị trí như ngày hôm nay bằng cách chiều lòng bất cứ ai. Ngay khi những tin đồn đang lan truyền, vào cuối tháng 5 năm 2025, Triệu Lệ Diêm đã có màn trở lại đình đám với tin tức thực sự tốt lành. Bộ phim mới của cô, Sau trận chiến Bành Hồ Sao, chính thức được lên lịch phát hành trên toàn quốc vào ngày 25 tháng 7. Trong loạt tài liệu đầu tiên được phát hành cho bộ phim, áp phích của Triệu Lệ Diêm nổi bật hơn cả. Cô ấy mặc trang phục thời nhà Minh, đội vương miện phượng hoàng và đứng ở trung tâm bức ảnh, toát lên khí chất quyền lực. Mặc dù vai diễn của cô trong phim không lớn, nhưng ekip sản xuất tiết lộ rằng cô đã dành rất nhiều thời gian cho những cảnh quay đó trên phim trường, tỉ mỉ quay từng cảnh một. Với việc công bố ngày phát hành phim, những tin đồn trước đây về việc cô nghỉ hưu, tái hôn và làm phật lòng ai đó, cuối cùng cũng được làm sáng tỏ. Hóa ra Triệu Lệ Dĩnh không hề bị ảnh hưởng bởi những tin đồn, cũng không có ý định rời bỏ ngành giải trí. Đằng sau hậu trường,
cô ấy đã sử dụng những phương pháp ít người biết đến để hoàn thiện một tác phẩm thực sự xứng đáng. Nhìn lại những lời của Phong Thiệu Phong trong một cuộc phỏng vấn nhiều năm trước, giờ đây chúng dường như là một nhận định sâu sắc và chính xác. Thế giới của cô ấy xoay quanh diễn xuất là niềm đam mê lớn nhất của cô ấy. Vào thời điểm đó, nhiều người nghĩ đó chỉ là lời khen ngợi bình thường của một người chồng dành cho vợ mình, đơn giản là khen ngợi sự tận tâm của cô ấy với công việc. Nhưng nhìn lại bây giờ, phân sau phân hoàn toàn đúng. Triệu Lệ Dĩnh là một người đam mê diễn xuất thực thụ. Diễn xuất là hơi thở, là tấm khiên và là la bàn duy nhất cô dùng để tìm chỗ đứng trong ngành công nghiệp rộng lớn và hỗn loạn này. Trong một cuộc phỏng vấn, khi được hỏi về ấn tượng của mình về vợ cũ Triệu Lệ Dĩnh, phân sau phân đã thẳng thắn nói trước ống kính rằng cô ấy là người tỉnh táo và mạnh mẽ. Nhận xét này không hề tô vẽ Triệu Lệ Dĩnh thực sự hội tụ phẩm chất này. Sự minh mẫn của cô ấy không nằm ở lời lẽ hoa mỹ hay trí tuệ cảm xúc hoàn hảo, mà ở việc biết mình muốn gì và sẵn sàng hy sinh điều gì cho mỗi lựa chọn mình đưa ra. Cô ấy từng nói một câu được trích dẫn nhiều lần để tóm tắt triết lý diễn xuất của mình: tôi sẽ không còn diễn xuất chỉ vì mục đích diễn xuất, cũng không phải vì mục đích nổi tiếng. Câu nói này nghe có vẻ nhẹ nhàng, nhưng khi nhìn kỹ hơn sẽ thấy được sức nặng của nó. Trong ngành giải trí nơi sự nổi tiếng là tối thượng, việc một diễn viên nói, tôi không diễn nữa, khó hơn nhiều so với việc nói, tôi muốn đóng một bộ phim mới. Câu nói trước ngụ ý chủ động thu hẹp phạm vi hoạt động mà họ đã thiết lập, trong khi câu nói sau chỉ đơn giản là thuận theo dòng chảy. Triệu Lệ Dĩnh đã chọn chính xác con đường khó khăn hơn. Sự biến mất của cô ấy không phải là một sự giải nghệ bắt buộc, mà là một giai đoạn chủ động suy ngẫm. Trong khi nhiều người sẽ chấp nhận bất kỳ vai diễn nào hoặc xuất hiện trên bất kỳ chương trình giải trí nào để duy trì sự nổi tiếng, cô ấy đã dừng lại và tự hỏi mình một câu hỏi: tôi thực sự muốn trở thành một diễn viên như thế nào? Việc hiểu được điều này không đòi hỏi những tuyên bố dài dòng trước giới truyền thông. Câu trả lời nằm ở vô số đêm khuya cô ấy từ chối các vai diễn, tắt điện thoại và đắm mình vào phim trường. Nhìn lại từ năm 2026, hành trình của Triệu Lệ Dĩnh đến vị trí hiện tại đã là một điều kỳ diệu. Một cô gái quê mùa không có nền tảng nghệ thuật và chỉ có bằng tốt nghiệp trường dạy nghề. 7 năm đóng các vai phụ, từ cô con gái nhỏ bé đáng thương trong Đám cưới vàng, đến sinh Sirian ở trang thứ 10 của phần giới thiệu phim Hồng Lâu Mộng, cô đã đóng hầu hết các nhân vật vô danh tại hãng phim Handy and One Studio. Trong những năm đó, không ai chú ý đến cô, và thậm chí không ai nghĩ rằng cô gái quê mùa mặt tròn này có thể tiến xa trên con đường này. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh đã mài giũa kỹ năng của mình qua từng vai diễn nhỏ, biến giai đoạn đó thành lớp học của riêng mình. Khi không quay phim, cô sẽ quan sát các diễn viên kỳ cựu, nghiên cứu những biểu cảm nhỏ nhất và cử chỉ tinh tế của họ, bí mật thêm những yếu tố đó, những điều mà cô sẽ không có cơ hội sử dụng trong các buổi biểu diễn chính thức, vào vốn kỹ năng diễn xuất của mình. Sau đó, cô chuyển sang làm sale, và sau khi uống quá nhiều rượu tại một sự kiện xã giao, cô bị viêm dạ dày ruột cấp tính, nhưng cô đã nghiến răng chịu đựng. Khi mới bước chân vào ngành giải trí, cô từng bị chế giễu công khai vì không thể đóng vai chính, nhưng cô không tranh cãi hay tự bào chữa, thay vào đó tập trung vào việc đóng mọi vai phụ cho đến khi các đạo diễn nhớ đến tên tuổi của cô. Sau cú ngã từ trên cao trong quá trình quay phim, lưng cô đầy vết bầm tím, nhưng cô vẫn quay lại làm việc trên dây cáp vào ngày hôm sau. Để có được vai diễn trong Gió thổi nửa mùa hè, cô đã giảm hơn 10 kg, chịu đựng gian khổ để khắc ghi mọi khó khăn của một nữ doanh nhân vào chính con người mình. Những buổi sáng sớm và đêm khuya trên phim trường, những bữa trưa đóng hộp cô ăn trong phim trường lạnh lẽo và trường quay nóng nực, những chấn thương cô phải chịu đựng, tất cả cuối cùng đã biến thành vô số giải thưởng mà cô đang cầm trên tay. Giải nữ diễn viên xuất sắc nhất tại lễ trao giải phim truyền hình Trung Quốc Phi Diệt Thiên Nhiên lần thứ 34. Nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất tại lễ trao giải Bách Hoa lần thứ 37.
nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại lễ trao giải Kim Ưng truyền hình Trung Quốc lần thứ 32. Mỗi lần đứng trên sân khấu nhận giải, cô đều tự cảm ơn bản thân vì đã không bỏ cuộc. Khi hợp tác với Trương Nghệ Mưu trong bộ phim Sao bài viết thứ 20 sao, đạo diễn đã công khai khen ngợi nữ diễn viên không chuyên này ngay trên phim trường. Trương Nghệ Mưu là ai? Một người đàn ông nổi tiếng với con mắt tinh tường trong việc tuyển chọn diễn viên. Được một đạo diễn như vậy đích thân nói, cô diễn tốt lắm, là một trong những lời khen ngợi cao nhất mà một diễn viên có thể nhận được. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ khoe khoang về những thành tích này. Trên sân khấu trao giải, cô ấy đã rơi nước mắt nói, cảm ơn chính mình vì đã không bỏ cuộc, và khán giả cũng khóc cùng cô. Bởi vì những lời đó không chỉ dành cho bản thân cô trên sân khấu, mà còn dành cho mỗi người bình thường đang vật lộn với cuộc sống và không bao giờ bỏ cuộc. Từ ánh sáng leo lét của chiếc tivi đen trắng khi cô 6 tuổi cho đến ngày hôm nay, năm 2026, Triệu Lệ Dĩnh đã trải qua một hành trình 20 năm. Trong 20 năm qua, cô đã mất mát rất nhiều một cuộc hôn nhân, vô số cơ hội kiếm tiền dễ dàng, và những làn sóng người xem nói, cô không còn nổi tiếng nữa, trước khi lặng lẽ im lặng, nhưng cô ấy cũng đã giữ gìn được thứ quý giá nhất của mình, tinh thần bất khuất mà không ai có thể dập tắt trong huyết quản của một cô gái đến từ vùng quê lang phang. Ngày nay, khán giả thỉnh thoảng dùng một từ mà cô ấy thấy rất lạ lẫm để miêu tả mình, nói rằng họ thấy cô ấy giống Lưu Diệc Phi, không phải vì họ giống nhau, mà vì họ đã chọn một con đường tưởng chừng như ngốc nghếch nhưng trong sạch, không xuất hiện trên các chương trình giải trí để duy trì sự nổi tiếng, không lao vào những chiêu trò câu view vô bổ, và thậm chí không vội vàng xuất hiện trong mọi chủ đề thịnh hành. Khi có việc phải làm, họ đến, khi không có việc, họ lặng lẽ rời đi. Sự điềm tĩnh này, trong ngành giải trí nơi bạn phải chạy ngược chạy xuôi chỉ để giữ vững vị trí của mình, gần như là